Iraoat mới tiếp nhận một chiếc đồng hồ Patek Philippe giá trị gần 1 tỷ đồng, với tình trạng bị chạy chậm, sai số nhiều. Kỹ thuật viên Iraoat đã bắt tay vào thực hiện quy trình lau dầu bảo dưỡng đồng hồ, với các quy trình nghiêm ngặt, vệ sinh vỏ, làm sạch các chi tiết máy bằng dung dịch đặc biệt khô tự nhiên, lắp ráp từng chi tiết và tra dầu Thụy Sĩ vào các chân kính tiếp xúc, căn chỉnh sai số, kiểm tra khả năng giữ cót của chiếc đồng hồ. Iraoat là đơn vị cung cấp dịch vụ sửa chữa đồng hồ Patek theo tiêu chuẩn quốc tế. Bạn có thể lên lịch hẹn và nhận lại đồng hồ trong thời gian ngắn nhất. Đây là dịch vụ vô cùng hữu ích tại Iraoat.